Sau khi khiến Đài Loan ngỡ ngàng ngơ ngác vì cắt đứt quan hệ ngoại giao sau 31 năm, Nicaragua tiếp tục có một màn quay lưng đầy lạnh lùng khác. Lần này là về kinh tế, cụ thể là gì? Cử phái đoàn đến Đài Loan, Litva hứng trọn một loạt các biện pháp trừng phạt dữ dội từ Bắc Kinh. Nhưng có lẽ bài học mà Litva nếm trải chưa đủ sức khiến Pháp lung lay. Mới đây, đoàn đại biểu Quốc hội nước này đến Đài Loan, châm mồi lửa cho quan hệ Bắc Kinh-Paris bùng cháy. Trong chuyến công du đến Đông Nam Á, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nhiều lần thể hiện quan điểm cứng rắn với Bắc Kinh. Và trong chuyến thăm đến Malaysia, ông Blinken nhấn mạnh Mỹ đang xem xét tội diệt chủng với chính quyền quân sự Myanmar. Tại sao lại như vậy? Sau khi tiếp mức Mỹ tẩy chay Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022 vì vấn đề nhân quyền, những tưởng đây sẽ là mảng tối cuối cùng trong năm nay giữa Anh và Trung Quốc. Nhưng không, mới đây, Anh tiếp tục khoét sâu thêm rạn nứt với Bắc Kinh bằng cách chỉ trích nước này về việc sử dụng luật an ninh ở Hồng Kông. Chưa bao giờ im lặng trước các cáo buộc. Vậy với mâu thuẫn đang có sẵn, Trung Quốc đã đáp trả ra sao? Tại Mỹ, Hạ viện bỏ phiếu tố cựu chánh văn phòng Tổng thống Trump bất tuân Quốc hội. Tại châu Âu, Ukraine thông qua luật cho phép lính nước ngoài tới diễn tập, động thái chắc chắn sẽ khiến Nga nổi giận. Các thông tin đáng chú ý tiếp theo, Canada dành hơn 31 tỷ đô la Mỹ bồi thường cho trẻ em bản địa. Từ tháng 8 đến tháng 11 năm 2021, nạn phá rừng ở Brazil giảm 12% so với cùng kỳ năm ngoái. Liên doanh truyền thông xã hội của cựu Tổng thống Trump bắt tay với nền tảng video Rumble của Canada. Google, Facebook chưng hửng vì Canada vẫn muốn đánh thuế dịch vụ kỹ thuật số. Úc mở cửa biên giới cho người nước ngoài đã tiêm vaccine ngừa Covid-19. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Và mở đầu sẽ là các thông tin liên quan đến mối quan hệ giữa Trung Quốc và Đài Loan. Vừa qua, thì Quốc hội Nicaragua đã bãi bỏ Hiệp định Thương mại Tự do FTA được ký vào tháng 12 năm 2006 với Đài Loan, chỉ một tuần sau khi cắt đứt quan hệ ngoại giao với hòn đảo để ủng hộ Bắc Kinh trở lại. Trong số 91 thành viên Quốc hội, 80 người đã bỏ phiếu ủng hộ việc bãi bỏ FTA, trong khi 4 người bỏ phiếu trắng và 4 người khác không bỏ phiếu. Không lâu sau khi cắt đứt quan hệ ngoại giao với Đài Loan, Quốc hội Nicaragua hôm thứ Ba đã tiếp tục bãi bỏ Hiệp định Thương mại Tự do được ký vào tháng 12 năm 2006 với hòn đảo. Quốc hội cũng bãi bỏ 7 thỏa thuận khác giữa Nicaragua và Đài Loan, bao gồm khoản vay 20,2 triệu đô la được ký với Ngân hàng xuất nhập khẩu Đài Loan để tài trợ cho một dự án cải thiện hệ thống thủy lợi ở phía Tây của đất nước, được thông qua vào ngày 12 tháng 11 năm 1998. Các nhà lập pháp cũng đình chỉ thỏa thuận miễn thị thực cho người có hộ chiếu ngoại giao, dịch vụ hoặc hộ chiếu đặc biệt có hiệu lực từ năm 2012. Lệnh bãi bỏ về mặt pháp lý bao gồm bất kỳ thỏa thuận, hiệp ước, công ước hoặc công cụ nào đã được ký kết giữa Cộng hòa Nicaragua và Đài Loan trước ngày 9 tháng 12 năm 2021. Văn bản được phê duyệt nêu rõ. Theo dữ liệu từ chính phủ Nicaragua, trước khi cắt đứt quan hệ ngoại giao, Đài Loan là nhà tài trợ song phương quan trọng nhất cho Nicaragua. Đài Bắc đã tài trợ cho quốc gia này 27 dự án liên quan đến sản xuất lương thực, cây ăn quả và chăn nuôi lợn chất lượng cao, trị giá từ 30 đến 50 triệu đô la. Thương mại song phương đã tăng hơn 51 triệu đô la vào năm 2007 khi FTA giữa hai nước có hiệu lực, lên hơn 166 triệu đô la vào năm 2020, tăng 220%. Theo dữ liệu từ Cơ quan Ngoại thương Đài Loan, tăng hơn 14% so với năm 2019. Tính trong năm 2021, Nicaragua đã xuất khẩu hàng hóa trị giá hơn 143 triệu đô la sang Đài Loan, từ tạo ra thặng dư 120 triệu đô la cho quốc gia Trung Mỹ, theo số liệu Hải quan Đài Loan. Trong khi đó, nhập khẩu của Nicaragua từ Đài Loan vào năm ngoái tổng cộng là hơn 22 triệu đô la. Ngay sau đó, thì một phái đoàn Quốc hội Pháp đã đến Đài Loan vào sáng thứ Tư ngày 15 tháng 12 và sẽ gặp các quan chức chính phủ hàng đầu trước khi trở lại Pháp vào Chủ nhật 19 tháng 12. Đây là chuyến thăm thứ hai của Quốc hội Pháp đến hòn đảo này sau khi một phái đoàn Thượng viện Pháp đến Đài Bắc vào tháng 10 vừa qua. Theo thông cáo báo chí của Cơ quan Đối ngoại Đài Loan, phái đoàn Quốc hội Pháp được dẫn đầu bởi ông François de Rugy, Chủ tịch nhóm hữu nghị Pháp-Đài Loan của Quốc hội, cùng với 6 thành viên khác. Họ sẽ có cuộc gặp với lãnh đạo Thái Anh Văn, Viện trưởng Hành chính viện Tô Trinh Sương, đại biểu lập pháp viện Yo Si-kun, người đứng đầu cơ quan đối ngoại Ngô Chiêu Tiếp, cùng với các quan chức cấp cao khác.
Ngoài ra, phái đoàn cũng sẽ tham dự buổi tiệc chiêu đãi do ông Du và ông Ngô tổ chức. Đặc phái viên Đài Loan tại Pháp Wu Jingjun ca ngợi chuyến thăm là sự tái khẳng định về sự ủng hộ của Pháp đối với nền dân chủ của Đài Loan trong bối cảnh các mối đe dọa quân sự đến từ Trung Quốc ngày càng tăng. Trước chuyến thăm này, ông Ruji đã từng đưa ra nghị quyết ủng hộ kết nạp Đài Loan vào các tổ chức quốc tế, vốn đã được thông qua vào ngày 29 tháng 11 với 183 phiếu bầu. Các chuyến thăm của các thành viên thuộc lưỡng viện Quốc hội Pháp trong vòng 3 tháng gần đây đã tạo tiền lệ trong quan hệ Đài Loan-châu Âu. Chuyển sang các thông tin khác, Ngoại trưởng Antony Blinken hôm thứ Tư cho biết Mỹ đang xem xét các bước bổ sung để chống lại chính quyền quân sự của Myanmar và cũng đang tích cực xem xét về việc cách mà chính quyền nước này đối xử với người thiểu số Hồi giáo Rohingya có thể cấu thành tội ác diệt chủng hay không. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết hôm thứ Tư 15 tháng 12 rằng Washington đang xem xét về tội diệt chủng vì cách đối xử của chính quyền Myanmar với người thiểu số Hồi giáo Rohingya. Tôi nghĩ rằng thời gian tới sẽ rất quan trọng để Mỹ xem xét các bước và biện pháp bổ sung mà chúng ta có thể thực hiện riêng lẻ hoặc tập thể để gây áp lực buộc chính quyền quân sự đưa đất nước trở lại quỹ đạo dân chủ, bao gồm việc trả tự do cho các tù nhân, chấm dứt bạo lực. Hơn 730.000 người Rohingya đã chạy trốn khỏi bang Rakhine của Myanmar vào tháng 8 năm 2017 sau một cuộc đàn áp quân sự dã man. Người tiền nhiệm của ông Blinken là ông Mike Pompeo đã được các quan chức Mỹ thúc giục là nên tuyên bố đó là tội diệt chủng. Nhưng ông Pompeo đã không làm vậy, bất chấp nhiều năm điều tra và phân tích. Cũng nhân chuyến đi này, Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia Saifuddin Abdullah cho biết lời mời tham dự hội nghị thượng đỉnh sẽ được thảo luận khi những người đồng cấp ASEAN gặp nhau vào ngày 19 tháng 1. Ông Blinken cũng nói thêm rằng Mỹ đã sẵn sàng tiến đến việc bán máy bay chiến đấu và máy bay không người lái F-35 cho các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, sau khi có thông tin UAE định đình chỉ thảo luận thỏa thuận này. Myanmar đã rơi vào tình trạng hỗn loạn kể từ khi quân đội lật đổ bà Aung San Suu Kyi vào ngày 1 tháng 2. Các cuộc biểu tình và các lực lượng vũ trang phản kháng gặp phải đàn áp bạo lực từ chính quyền quân sự. ASEAN đã và đang dẫn đầu các nỗ lực ngoại giao để giải quyết cuộc khủng hoảng. Tuy nhiên, một số thành viên của khối bày tỏ sự thất vọng về tiến độ chậm chạp, dẫn đến việc nhà lãnh đạo quân sự của Myanmar bị loại khỏi cuộc họp gần đây của khối này. Mới đây, Vương quốc Anh đã chỉ trích Trung Quốc về việc mở rộng sử dụng luật an ninh quốc gia ở Hồng Kông. Theo đó, Ngoại trưởng Anh Liz Truss đã lấy dẫn chứng bằng cách nêu chi tiết các cuộc tấn công nhằm vào cơ quan tư pháp, các nhà hoạt động dân chủ và các nhà ngoại giao nước ngoài đang sống ở đặc khu. Trong một cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc lên tiếng chỉ trích Anh, cho rằng đây là công việc nội bộ của Trung Quốc, không nước nào có quyền lên tiếng. Động thái một lần nữa đẩy quan hệ song phương vào ngõ cụt sau khi London tiếp bước Washington, tẩy chay ngoại giao Thế vận hội Bắc Kinh 2022. Ngoại trưởng Anh Liz Truss mới đây cho biết trong một báo cáo 6 tháng của chính phủ về Hồng Kông rằng sự xói mòn quyền tự do ở Hồng Kông là một mối đe dọa đối với tự do và dân chủ. Bà Truss nói chỉ hơn một năm kể từ khi ban hành luật an ninh quốc gia, chính phủ Trung Quốc và Hồng Kông đã sử dụng luật pháp và các thể chế liên quan để chống lại tất cả phe đối lập, đàn áp tự do báo chí ở đặc khu. Việc cắt giảm sự tự do để bày tỏ các quan điểm đang tiếp tục làm suy yếu quyền hành pháp. Các chính phủ Trung Quốc và Hồng Kông đều đưa ra tuyên bố lên án báo cáo, trong đó một phát ngôn viên của Đại sứ quán Trung Quốc ở London cảnh báo rằng người Anh cố gắng tạo ra rắc rối ở Hồng Kông hoặc sử dụng đặc khu để kiềm chế Trung Quốc. Trong một cuộc họp báo thường kỳ ở thủ đô Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên nhấn mạnh, mỗi năm Anh đều đưa ra một báo cáo như thế này. Định kiến về ý thức hệ của họ đã làm mất uy tín của Trung Quốc và can thiệp vào các vấn đề của Hồng Kông. Do đó, Trung Quốc cực kỳ bất mãn và kiên quyết phản đối bản báo cáo này của Anh. Bắc Kinh đã áp đặt luật an ninh quốc gia với Hồng Kông vào tháng 6 năm 2020 sau nhiều tháng diễn ra các cuộc biểu tình bạo lực chống chính quyền làm rung chuyển đặc khu vào năm 2019. Theo Taiwan News, một thỏa thuận mới giữa cơ quan vũ trụ của Ấn Độ và công ty Oppo của Trung Quốc đã làm dấy lên những lo ngại về an ninh, rằng Trung Quốc đang tiếp tục làm xói mòn quyền kiểm soát của Ấn Độ đối với lãnh thổ của mình trên dãy Himalaya. Vào thứ Sáu tuần trước, một thỏa thuận mới giữa cơ quan vũ trụ của Ấn Độ và công ty Oppo của Trung Quốc đã được ký kết. Thỏa thuận này nhằm mục đích phát triển hệ thống định vị vệ tinh NAVIC, từ viết tắt của điều hướng với chòm sao Ấn Độ. Theo một báo cáo của India Sunday Guardian, Oppo sẽ sử dụng hệ thống NAVIC này trong các mẫu điện thoại trong tương lai, sẽ được bán trên khắp Ấn Độ. Trong khi các chi tiết kỹ thuật chưa được tiết lộ, các chuyên gia tin rằng Oppo sẽ có thể truy cập dữ liệu người dùng.
New Delhi đã thành lập NAVIC như một hệ thống điều khiển vệ tinh vào năm 2013 để tránh lặp lại những gì quân đội Ấn Độ phải đối mặt trong cuộc xung đột biên giới với Pakistan năm 1992, khi yêu cầu truy cập các hệ thống vệ tinh toàn cầu bị chính phủ nước ngoài từ chối. Mặc dù vậy, cơ quan vũ trụ của Ấn Độ lại tỏ ra khá lơ là khi cho phép một gã khổng lồ công nghệ Trung Quốc tham gia vào dự án, ngay cả khi quân đội Giải phóng Nhân dân PLA tiếp tục làm xói mòn quyền kiểm soát của Ấn Độ đối với biên giới của họ ở khu vực Himalaya. Chính phủ của Thủ tướng Modi đã cấm TikTok và 58 ứng dụng khác của Trung Quốc vào tháng 1 năm ngoái vì lý do an ninh. Vào tháng 5 năm nay, Bộ Viễn thông của nước này đã đưa Huawei và ZTE của Trung Quốc ra khỏi các thử nghiệm 5G. Thưa quý vị, với 222 phiếu thuận so với 208 phiếu chống, Hạ viện Mỹ vừa qua đã chính thức đưa ra cáo buộc ông Mark Meadows, cựu chánh văn phòng Tổng thống Donald Trump, coi thường tòa án hình sự vì từ chối hợp tác với cuộc điều tra của Quốc hội về cuộc tấn công vào Điện Capitol vào ngày 6 tháng 1 năm nay. Trước đó, Ủy ban điều tra sự kiện tiết lộ ông Meadows là người đã tiếp nhận những thông điệp từ các đảng viên Cộng hòa và người dẫn chương trình Fox News cầu xin ông nói với cựu Tổng thống Trump kêu gọi người biểu tình rút lui, song ông này đã từ chối đưa ra lời khai hay làm chứng về sự việc trên, theo đại diện Ủy ban Liz Cheney. Trả lời các cáo buộc trên, đảng Cộng hòa cho biết cáo buộc coi thường tòa án dành cho cựu Tổng thống Trump và ông Meadows được đưa ra quá hấp tấp, cho rằng thông tin liên lạc của cựu Tổng thống nên được bảo vệ bởi đặc quyền hành pháp, bất chấp việc phiên tòa phúc thẩm trước đó đã phủ quyết đặc quyền này dưới sự chỉ đạo của Tổng thống Biden. Được biết, Bộ Tư pháp Mỹ sẽ xem xét để quyết định xem có theo đuổi cáo buộc hay không. Cũng tại khu vực này, theo thông tin từ chính phủ Mexico, vào thứ Ba vừa qua, trong chuyến thăm tới Peru, Bộ trưởng Tài chính Mexico Rogelio Ramírez de la O đã có cuộc thảo luận với Tổng thống Peru Pedro Castillo và nội các của ông về các đề xuất hỗ trợ nền kinh tế nước này nhằm mang lại lợi ích song phương. Các phương án để cho phép tăng cường thương mại giữa hai nước đã được phân tích, cũng như là cho phép các hạn mức tín dụng từ ngân hàng phát triển với mục đích thúc đẩy xuất khẩu. Tuyên bố của Bộ Tài chính Mexico cho biết, các nhà lãnh đạo cũng trao đổi các vấn đề liên quan đến phúc lợi xã hội, song hiện chưa rõ phía Mexico có hỗ trợ nào cho Peru hay không. Tổng thống Andrés Manuel López Obrador từ lâu đã có sự thông cảm với hoàn cảnh của người đồng cấp Peru, vốn đang vật lộn với các cuộc biểu tình và nỗ lực luận tội ông chỉ vài tháng sau khi ông lên nắm quyền. Ông Obrador cho biết người Peru đang phải đối mặt với một chiến dịch truyền thông tiêu cực phản ánh sự phản kháng đối với một nhà lãnh đạo có nguồn gốc khiêm tốn như ông Pedro Castillo. Tại châu Âu, vào ngày 14 tháng 12 vừa qua, Quốc hội Ukraine thông qua luật cho phép quân đội nước ngoài diễn tập trung trên lãnh thổ từ năm sau. Động thái này được đánh giá có thể khiến Nga tức giận và làm cho mối quan hệ vốn đã căng thẳng giữa hai nước này thêm phần tồi tệ. Quốc hội Ukraine vừa thông qua dự luật cho phép các lực lượng quân sự nước ngoài tham gia khoảng 10 cuộc diễn tập lớn dự kiến được quân đội nước này tổ chức vào năm 2022. Dự luật này do Tổng thống Vladimir Zelensky đệ trình. Trước đó, Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Anatoly Petrenko cho biết 11.500 binh sĩ Mỹ, Anh, Ba Lan, Romania và các nước khác dự kiến tham gia các cuộc diễn tập chung trong tương lai với 21.000 lính Ukraine. Nga chưa đưa ra bình luận gì sau quyết định này của Ukraine, tuy nhiên nhiều chuyên gia nhận định rằng Moscow có thể nổi giận với động thái này của Kiev. Quý vị thân mến, tại khu vực Bắc Mỹ, theo Reuters, Canada đang lên kế hoạch dành hơn 31,2 tỷ đô la Mỹ để bồi thường cho trẻ em và gia đình bản địa. Trước đó, vào ngày 29 tháng 9, Tòa án Liên bang của Canada giữ nguyên phán quyết của Tòa án Nhân quyền yêu cầu chính phủ bồi thường cho trẻ em bản địa và các gia đình được chăm sóc thay thế vì bị kỳ thị. Theo Reuters, Canada sẽ chi khoảng 31 tỷ đô la Mỹ để giải quyết các vấn đề mang tính hệ thống trong hệ thống phúc lợi của trẻ em và gia đình bản địa. Trong một tuyên bố cuối ngày thứ Hai, chính phủ của Thủ tướng Justin Trudeau cho biết số tiền này là để bồi thường liên quan đến các vụ kiện tụng đang diễn ra, cũng như là một cách để cải cách lâu dài. Tuyên bố không bao gồm chi tiết về khung thời gian tài trợ hoặc cách phân bổ vốn cho hai mục đích. Bộ trưởng Bộ Dịch vụ người bản địa Patty Hajdu và Bộ trưởng quan hệ nhà nước và bản địa Thái Mark Mueller ra một thông cáo chung cho biết những bất công trong lịch sử cần có sự đền bù xứng đáng. Các bộ trưởng cũng cho biết rằng không có khoản tiền nào có thể xóa nhòa đi những tác hại mà trẻ em First Nations phải trải qua hoặc trả lại những năm tháng đã mất do xa cách gia đình, cộng đồng và văn hóa của chúng. Chính phủ hiện đang đàm phán dàn xếp với các nhóm First Nation liên quan đến các vụ kiện tụng tại Tòa án Liên bang xung quanh hệ thống phúc lợi trẻ em bản địa.
Thưa quý vị, tại Nam Mỹ, theo dữ liệu sơ bộ của chính phủ Brazil hôm thứ Ba, từ tháng 8 đến tháng 11 thì nạn phá rừng nhiệt đới Amazon của Brazil đã giảm 12% trong 4 tháng liên tiếp và giảm 19% trong tháng 11 so với cùng kỳ năm ngoái. Những con số lạc quan này là nhờ chính quyền gia tăng các hoạt động quản lý ngày càng chặt chẽ hơn. Theo chính phủ Brazil, từ tháng 8 đến tháng 11 năm 2021, nạn phá rừng ở Brazil đã giảm 12%. Đây là kết quả của chiến dịch Guardians of the Forest, một kế hoạch được thực hiện bởi chính quyền của Tổng thống Jair Bolsonaro sau khi dữ liệu cho thấy nạn phá rừng ở Amazon đã đạt mốc kỷ lục. Dữ liệu phá rừng chính thức được công bố cách đây 1 tháng đã ghi nhận một kỷ lục khác trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021, với mức tăng 21,97% so với giai đoạn trước. Tổng cộng 13.235 km vuông rừng đã bị phá, tỷ lệ cao nhất kể từ năm 2006. Con số tồi tệ hơn nhiều so với dự kiến. Ban đầu, dựa trên dữ liệu từ DETER, chuyên đo lường các cảnh báo phá rừng hàng tháng, chính phủ đã đặt cược vào việc giảm 5%. Trong hội nghị thượng đỉnh về khí hậu thế giới COP26 được tổ chức vào tháng 11, chính phủ Brazil đã hứa sẽ chấm dứt nạn phá rừng bất hợp pháp ở nước này vào năm 2028. Trong khi đó, tại khu vực Trung Đông, mới đây, Ai Cập đã bắt đầu triển khai giai đoạn 2 quá trình tái thiết dải Gaza của Palestine, bao gồm 6 dự án lớn sau khi hoàn thành giai đoạn 1. Mới đây, người đứng đầu Ủy ban tái thiết dải Gaza của phía Ai Cập, ông Ibrahim al-Senawi cho biết, lãnh đạo chính trị Ai Cập đã nhấn mạnh sự cần thiết phải tìm kiếm sự giúp đỡ của lực lượng lao động Palestine, các nhà thầu và các công ty Palestine có năng lực thực hiện các dự án nói trên. Giai đoạn 1 của quá trình tái thiết dải Gaza bao gồm việc xử lý các đống đổ nát đã được hoàn thành trong 65 ngày. Trong số 6 dự án của giai đoạn 2, nổi bật nhất là dự án xây dựng tuyến đường ven biển ở phía Bắc Gaza. Giai đoạn này còn có dự án xây dựng các cộng đồng dân cư ở 3 thành phố của Gaza. Xung đột giữa phong trào Hamas kiểm soát dải Gaza và quân đội Israel hồi tháng 5 đã khiến vùng lãnh thổ này thiệt hại khoảng 450 triệu đô la Mỹ, hơn 1.600 ngôi nhà bị phá hủy hoàn toàn và hơn 60.000 ngôi nhà khác bị hư hại một phần. Kính thưa quý vị, tình trạng gia tăng bạo lực sắc tộc giữa nhóm người chăn nuôi, du mục và nông dân định cư ở Cameroon như hiện nay đã buộc hàng trăm người dân địa phương phải tràn sang Cộng hòa Chad, quốc gia láng giềng với hy vọng tìm thấy cuộc sống bình yên. Tại các trại tị nạn không chính thức dọc theo con sông, bên ngoài thủ đô N'Djamena của Cộng hòa Dân chủ Chad, người dân Cameroon vẫn thiếu nơi trú ẩn thích hợp và phải ngủ ngoài trời. Những đứa trẻ xếp hàng dưới trời nắng trưa gắt để nhận suất ăn từ nhân viên chữ thập đỏ và các quan chức địa phương. Một người tị nạn tên Saleh Apremane cho biết anh đang bị thương do giao dựa trong một cuộc xung đột giữa nhóm người chăn nuôi du mục và nông dân định cư ở quê nhà. Tôi suýt chết, may mắn được người thân tìm thấy và đưa tôi đến biên giới Cộng hòa Dân chủ Chad. Theo thống kê, kể từ đầu tháng đến nay, khoảng 48.000 người Cameroon, hầu hết là phụ nữ và trẻ em, đã chạy tị nạn sang nước láng giềng bằng cách băng qua các con sông biên giới trên những chiếc thuyền ọp ẹp. Số người tị nạn gia tăng đáng kể đã gây áp lực lên cộng đồng địa phương, vốn đang đối mặt với tình trạng thiếu lương thực. Theo cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc, Cộng hòa Dân chủ Chad là nơi sinh sống của gần 1 triệu người tị nạn và những người dân địa phương phải di tản trong nước. Vì vậy, việc đảm bảo nguồn lực để đáp ứng nhu cầu cho tất cả họ là điều rất khó. Chuyển sang các tin tức khác, thưa quý vị, Truth Social, liên doanh truyền thông xã hội của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vào thứ Ba vừa rồi cho biết họ đã ký kết một thỏa thuận công nghệ và dịch vụ đám mây với nền tảng video Canada Rumble. Cái thỏa thuận này thì Rumble sẽ cung cấp video và luôn phát trực tuyến cho Truth Social. Cái bắt tay của Rumble và mạng xã hội Truth Social không khiến nhiều người bất ngờ vì từ khi được thành lập vào năm 2013 bởi doanh nhân công nghệ Chris Balowski, nền tảng kiểu YouTube này rất phổ biến trong cộng đồng những người theo phe thủ ở Hoa Kỳ, vốn đang tìm kiếm một giải pháp thay thế cho các mạng xã hội của Big Tech. Danh sách video thịnh hành nhất của nền tảng này bao gồm các video của các nhà bình luận thuộc phe bảo thủ như là Dan Bongino và Dennis D'Souza, cũng như là cựu chiến lược gia Nhà Trắng của Tổng thống Trump Stephen. Rumble được hỗ trợ bởi nhà đầu tư mạo hiểm Peter Thiel và ứng cử viên thượng viện J.D. Vance thông qua Nadia Capital. Vào ngày 1 tháng 12, Rumble cho biết công ty sẽ IPO bằng cách hợp nhất với công ty con CF Acquisition Corp V với giá trị doanh nghiệp ban đầu là 2,1 tỷ đô la. Liên doanh này sẽ được lấy tên là Rumble và dự kiến sẽ niêm yết trên Nasdaq. Thông báo từ tập đoàn truyền thông và công nghệ Trump được đưa ra vài giờ sau khi Rumble cho biết họ đã cắt đứt quan hệ kinh doanh với Tremor International và Unruly Group, những công ty mà Rumble cho rằng đã cố gắng kiểm duyệt nhà bình luận Dan Bongino.
Tập đoàn này cũng cho biết vào ngày 6 tháng 12 rằng đại diện Ủy ban Tình báo Hạ viện Mỹ David Nunes, đảng viên hàng đầu của đảng Cộng hòa, sẽ rời Quốc hội để trở thành giám đốc điều hành của liên doanh mới vào tháng Giêng. Ông Nunes là một người ủng hộ cựu Tổng thống Trump nhiệt thành, từng bỏ phiếu chống công nhận chiến thắng trong cuộc bầu cử năm 2020 của Tổng thống Joe Biden. Những gã khổng lồ kỹ thuật số của Mỹ như Google và Facebook sắp tới sẽ tiếp tục đứng ngồi không yên tại xứ sở lá phong khi mà vừa qua, Bộ Tài chính Canada cho biết vẫn sẵn sàng áp thuế đối với các tập đoàn cung cấp dịch vụ kỹ thuật số nếu cần thiết. Biện pháp này đã từng được công bố trong kế hoạch chi tiêu ngân sách tháng 4 của Canada và được dự đoán sẽ có hiệu lực đến khi các quốc gia lớn tìm ra cách tiếp cận phối hợp để kìm chân những ông lớn trong ngành công nghệ này. Nỗ lực của Canada nhằm tìm kiếm một hướng tiếp cận chung buộc các tập đoàn công nghệ trả thuế từng nhận được sự đồng tình của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD, song chưa có bất kỳ hiệp ước nào từ tổ chức này được soạn thảo để quy định điều đó. Trong một cập nhật tài khóa, thì Bộ Tài chính Canada cho biết mức thuế mới sẽ được áp dụng vào ngày 1 tháng 1 năm 2024 nếu hiệp ước quốc tế không có hiệu lực. Theo đó, thì doanh thu kiếm được kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 sẽ bắt đầu chịu thuế. Google đã bày tỏ sự thất vọng của mình trước quyết định của Bộ Tài chính Canada. Người phát ngôn của Google George Castaneda cho biết, động thái áp thuế của Canada sẽ làm suy yếu sự đồng thuận đa phương và tăng chi phí đối với người dân Canada. Chúng tôi hy vọng quyết định trên sẽ xem xét lại. Không chỉ có các tập đoàn công nghệ, Washington cũng phản đối mạnh mẽ ý tưởng này. Đại diện thương mại Hoa Kỳ Katherine Tai đã hối thúc người đồng cấp Canada từ bỏ đề xuất này vào tháng 7. Trong thời kỳ căng thẳng thương mại ngày càng gia tăng, quyết định áp thuế này là một cái tát với Mỹ. Ông Mark O'Neill thuộc phòng thương mại Canada cho biết qua email. Thưa quý vị, vào ngày 15 tháng 12 vừa qua, Úc đã mở cửa biên giới đối với người lao động nhập cư có tay nghề cao và sinh viên nước ngoài đã tiêm vaccine ngừa Covid-19 sau gần 2 năm áp dụng lệnh cấm nhập cảnh nước này. Phát biểu ngày 15 tháng 12 sau khi thông báo về kế hoạch mở cửa biên giới, Thủ tướng Úc Scott Morrison nêu rõ nước này sẽ sống chung với virus này. Ông Morrison nhấn mạnh hiện nay, Úc là một trong những quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng phòng Covid-19 cao nhất trên thế giới. Với gần 90% dân số từ 16 tuổi trở lên đã tiêm đủ 2 liều vaccine, nước này đã quyết định rút ngắn thời gian giãn cách giữa mũi tiêm thứ hai và mũi tăng cường sau khi ghi nhận các ca nhiễm biến thể Omicron. Vào tháng 3 2020, thì Úc đã đóng cửa biên giới quốc gia nhằm ngăn chặn sự lây lan của đại dịch Covid-19. Việc nới lỏng kiểm soát biên giới dự kiến sẽ giúp giảm thiểu tình trạng thiếu lao động. Vấn đề được cho là cản trở sự phục hồi kinh tế của nước này. Sự trở lại của sinh viên nước ngoài, nguồn đóng góp với 25 tỷ đô la trên một năm cho nền kinh tế Úc sẽ cũng giúp cho các doanh nghiệp tuyển dụng được lao động cho những vị trí còn trống. Hơn 235.000 người nước ngoài, trong đó khoảng 160.000 người sinh viên đã có thị thực để vào Úc từ cuối tháng 10. Thưa quý vị, các chủ hộp đêm ở London đã lên tiếng chỉ trích những hạn chế mới nhằm ngăn chặn sự lây lan của Covid-19 của chính phủ Anh, khi mà hạn chế này buộc khách hàng phải có xét nghiệm âm tính hoặc chứng nhận tiêm chủng mới được phép tham gia các hộp đêm này. Kể từ khi công bố các hạn chế, hoạt động kinh doanh của chúng tôi sa sút nghiêm trọng. Không có nhiều bộ test được bắn tại các hiệu thuốc. Vì vậy, ngoài hộ chiếu vaccine, nếu khách không được xét nghiệm thì sẽ rất khó để chúng tôi tiếp đón họ. Cô Kate Fuller, chủ sở hữu hộp đêm Electric Ballroom, phân trần. Không chỉ có các chủ hộp đêm mà các địa điểm âm nhạc khác cũng kêu trời trước quy định mới hạn chế số người tụ tập trong nhà xuống dưới 500 người và dưới 4.000 người với các sự kiện ngoài trời. Bất chấp lý giải cho các biện pháp hạ khắc là nhằm ngăn chặn biến thể Omicron đã khiến 4.500 người Anh mắc bệnh, Thủ tướng Boris Johnson vẫn không thể xoa dịu tình hình khi mà không chỉ người dân mà hơn 100 nghị sĩ thuộc phe bảo thủ vẫn bỏ phiếu chống ông. Kính thưa quý vị, người hâm mộ câu lạc bộ Real Betis mới đây đã quyên góp quà cho trẻ em vào dịp Giáng sinh này bằng cách khá lạ, đó là ném hàng ngàn con thú nhồi bông xuống sân vận động trong trận đấu mới đây của đội nhà. Tại Tây Ban Nha, theo truyền thống hàng năm, cổ động viên của Real Betis sẽ ném đồ chơi xuống sân trong trận đấu sân nhà cuối cùng trong năm của đội bóng. Hoạt động này được thực hiện với mục đích đảm bảo rằng trẻ em có hoàn cảnh khó khăn nào cũng được nhận quà vào dịp Giáng sinh. Hàng ngàn món đồ chơi được ném từ khán đài, rơi xuống bãi cỏ. Một số nhân viên câu lạc bộ thu gom chúng lại và sẽ tặng cho các trẻ em ở thành phố Seville cùng khu vực lân cận. Ước tính hơn 19.000 món đồ đã được thu thập trong thời gian nghỉ giữa giờ với tốc độ kỷ lục để hiệp 2 của trận đấu được tiếp tục diễn ra đúng giờ. Sau màn quyên góp quà Giáng sinh ý nghĩa này, cầu thủ Real Betis đã chiêu đãi người hâm mộ màn trình diễn tuyệt vời bằng 3 bàn thắng trong hiệp 2, ấn định chiến thắng với tỷ số 4-0 trước Real Sociedad.
Quý vị thân mến, hầu hết các lĩnh vực hiện nay đều đang hướng tới việc sử dụng nguyên liệu thân thiện với môi trường. Với cùng mục tiêu như vậy, một thợ làm bánh ở Đức mới đây đã dùng tảo để sáng tạo nên những chiếc bánh ngọt vừa tốt cho sức khỏe của thực khách, lại vừa góp phần gìn giữ màu xanh của trái đất. Đầu bếp bánh ngọt nước Đức nổi tiếng với bánh ngọt và bánh mì baguette mang màu sắc quốc gia trong giải vô địch bóng đá Euro đã tiếp tục gây chú ý khi sử dụng tảo làm nguyên liệu để tạo nên những chiếc bánh giàu dinh dưỡng. Tất nhiên, phản ứng đầu tiên của mọi người sẽ là đây là cái gì, nhưng sau khi thử, họ nhận ra rằng nó rất ngon. Để tăng tính hấp dẫn cho món bánh này, ngoài việc trang trí bắt mắt, anh Gerbon còn đặt cho chúng những cái tên thật mỹ miều. Chúng tôi không chỉ muốn tạo nên một món bánh thật ngon miệng mà còn phải hấp dẫn với mọi người. Chúng tôi muốn kết hợp cả sự sáng tạo và yếu tố tốt cho sức khỏe để làm mọi người ấn tượng với chúng. Được trồng ở vùng nước mặn hoặc nước lợ, loại tảo dùng làm nguyên liệu làm bánh có hiệu suất quang hợp cao hơn 3-4 lần so với bất kỳ cây trồng nào trên đất liền. Có nghĩa là chúng phát triển nhanh hơn 10 lần với hiệu suất tiêu thụ CO2 cao hơn. Thủ đô Moscow của Nga mới đây vừa đón trận tuyết rơi dày kỷ lục suốt gần 3 thập kỷ qua. Thời tiết này đã khiến cho nhiều con vật ở vườn thú của thủ đô vô cùng thích thú. Hình ảnh ghi lại cho thấy chú gấu trúc khổng lồ Đinh Đinh, một cư dân sống tại sở thú ở thủ đô Moscow, Nga, đang thưởng thức bữa ăn của mình trên một cấu trúc bằng gỗ. Trong khi đó, những chú sói lại chạy nhảy trên nền tuyết dày. Tất cả chúng đều có vẻ khá thích thú với thời tiết như vậy. Theo hãng tin thông tấn Nga RIA Novosti, thủ đô Moscow đã chứng kiến trận tuyết rơi dày nhất trong 28 năm qua hồi thứ Hai ngày 13 tháng 12. RIA Novosti cho biết cơn bão tuyết này đã mang đến 20% tổng lượng tuyết được ghi nhận tại thành phố trong một tháng. Thưa quý vị, cũng tại một vườn thú nhưng mà ở Mỹ, vào hôm 14 tháng 12 vừa qua đã vui mừng thông báo về sự chào đời của một thành viên mới, và đó là cá thể con của loài Tatu Badai. Video được công viên Bois de Firenze ở thành phố Tacoma, bang Washington, nước Mỹ chia sẻ trên mạng xã hội cho thấy con Tatu Badai con 1 tháng tuổi đang tập đi trên chiếc khăn lông màu xanh. Con vật này là con của cặp Tatu Badai trưởng thành Vespa và Scooter, được hạ sinh vào ngày 30 tháng 10 vừa qua. Đây là con Tatu Badai khỏe mạnh đầu tiên được sinh ra tại vườn thú Bois de Firenze. Cá thể con giống cái được nhân viên sở thú đặt tên giống với loại phương tiện di chuyển có động cơ được phát minh tại Mỹ vào 2 thập kỷ trước. Segway, tương tự như cha mẹ của nó, cũng được đặt tên theo một loại phương tiện. Hiện Tatu Badai đang nằm trong danh sách các loại gần như bị đe dọa của Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN. Thông tin thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.